Hôm nay tôi chia sẻ chủ đề là nhượng quyền thương hiệu. Tôi narrow down lại cái chủ đề này là 5 cái yếu tố để giúp cho doanh nghiệp phát triển và duy trì được cái hệ thống nhượng quyền thành công trong cái lĩnh vực giáo dục. Các anh chị cũng biết là có hai cái cách phổ biến để nhân rộng hệ thống cho một cái doanh nghiệp. Một là tự mở các cái chi nhánh thuộc quyền và hai là phát triển cái hệ thống nhượng quyền chi nhánh. Rồi, như vậy thì trước khi đi sâu vào phân tích 5 cái yếu tố này thì chúng ta sẽ cùng xem lại coi cái chân dung của cái người đi mua nhượng quyền mà mình hay gọi là người nhận quyền đó, thì họ trông như thế nào, họ có những cái điểm mạnh, điểm yếu và những cái thế mạnh nào. Thì cái điểm mạnh của họ là trước tiên là họ có tiền. Họ có mục tiêu rất là rõ ràng là kế thừa thành công của người đi trước, và để làm gì? Để đầu tư và sinh lời. Cái điểm yếu của họ cần bổ sung, đó chính là họ thiếu cái kinh nghiệm vận hành kinh doanh trong lĩnh vực giáo dục, họ thiếu cái kiến thức về cái lĩnh vực giáo dục. Ngay cả đối với các cái chủ doanh nghiệp là giáo viên ra kinh doanh hay là người sale ra kinh doanh cũng vậy. Tại vì khi họ làm họ chỉ nhìn thấy một phần thôi, còn ở đây là cả một cái nhiều cái yếu tố nó kết hợp lại để ra một cái thương hiệu và một cái lĩnh vực kinh doanh. Rồi, vậy thì chúng ta nói đến cái việc là phát triển, chúng ta biết là người đi mua nhận quyền họ có những cái điểm yếu và điểm mạnh như thế, thì chúng ta sẽ xem coi là 5 cái yếu tố được xem là giúp cho doanh nghiệp phát triển và giữ được cái hệ thống nhượng quyền. Đầu tiên mình nói đến cái bản sắc của thương hiệu. Bản sắc thương hiệu là gì các anh chị? Là những cái gì đó rất là riêng. Nó mang cái hương vị, nó mang cái màu sắc và nó ghi sâu đậm vào cái tâm hồn của người khách hàng khi mà họ nhắc đến cái thương hiệu đó. Rồi, vậy thì đây không khác gì là một cái phần hồn của doanh nghiệp cả. Vậy thì nó bao gồm những cái gì? Thứ nhất là chúng ta biết là người đi mua nhận quyền nhiều khi họ không có kinh nghiệm trong lĩnh vực này, và chúng ta là đơn vị bán nhượng quyền muốn phát triển ra hệ thống lớn mạnh hơn nữa thì chúng ta cần phải highlight những cái cực kỳ quan trọng, đó là về kiến trúc của cái doanh nghiệp đó. Ví dụ anh chị nhượng quyền một cái thương hiệu logo màu vàng, phòng học màu xanh, rồi các cái bộ phận được bố trí gồm những cái bộ phận như thế nào đó, thì phải bảo đảm rằng cái kiến trúc này không bị phá vỡ bởi bên đơn vị nhận quyền, bởi vì một cái lý do chủ quan nào đó. Ví dụ như người bên đơn vị nhận quyền họ mạng mộc, họ thích màu xanh lá, rồi có khi họ mạng kim, họ thích màu gì đó chẳng hạn. Như vậy họ thay đổi cái kiến trúc, cái màu sắc của bên thương hiệu của mình, thì cái điều đó cũng không có được các anh chị ha, và điều này rất là dễ xảy ra. Rồi, trong cái bản sắc thương hiệu nó có gì nữa? Nó có cái sản phẩm nữa. Nhiều đơn vị nhận quyền sau khi mua cái sản phẩm chính của doanh nghiệp về rồi, họ tự động cho bộ phận academic của họ thêm vào những cái mà không có trong cái giao dịch ban đầu. Như vậy thì nếu như cái khách hàng họ di chuyển từ đơn vị này sang đơn vị kia, họ sẽ bị lệch chuẩn. Rồi ví dụ như bản sắc thương hiệu nó còn có bao gồm những gì nữa các cái lễ nghi nè, các cái giai thoại, các cái biểu tượng, ngôn ngữ, khẩu hiệu, phong cách giao tiếp, phong cách ứng xử, sứ mạng, triết lý kinh doanh, rồi tri thức doanh nghiệp, rồi quy trình thủ tục, rồi sự phân chia quyền lực, rồi tính cách doanh nghiệp, rồi lý tưởng, niềm tin, chuẩn mực, đạo đức, vân vân. Những cái đó nó cấu thành nên cái hồn rất là riêng của doanh nghiệp. Như vậy thì cái chuyện mà khi mà đơn vị nhận quyền đó, họ ý thức rất là rõ, đó là họ muốn chuyển tải cái bản sắc mà doanh nghiệp đã bán nhượng quyền thành công thành một cái lợi thế cạnh tranh, giúp cho họ xây dựng được cái công việc kinh doanh một cách nhanh chóng và thuận lợi hơn. Nhưng mà những cái đơn vị nhượng quyền nè, rất là khó bảo vệ cái giá trị này, bởi vì nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái bên nhận quyền có giữ được cái sự toàn vẹn của hình ảnh thương hiệu ở cái mức độ cao nhất hay không.
Vậy thì cái hệ thống nhượng quyền mà càng lớn đó thì cái bên nhượng quyền càng dễ mất cái quyền để kiểm soát, và nếu như cái bản sắc thương hiệu như những cái yếu tố mà tôi vừa đề cập lúc nãy họ không được bảo vệ và củng cố. Rồi, cái yếu tố thứ hai đó là liên quan đến cái vị trí. Ở cái lĩnh vực nào cũng vậy, lĩnh vực giáo dục cũng vậy, có một cái địa điểm tốt nghĩa là chúng ta có 50% cái cơ hội thành công, và giáo dục nó không ngoại lệ ở đây. Rồi, và với một số cái đơn vị á, thì cái vị trí được xem giống như là một cái nguyên tắc kinh doanh vậy đó. Anh chị phải chọn cái là một mặt tiền, hai mặt tiền. Anh chị phải chọn ở cái vị trí là có cái lượng traffic, có cái lượng lưu lượng như thế này, như thế kia, như thế nào. Như vậy thì sàn thì phải là 500 mét vuông, rồi độ cao thì phải là 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng. Ví dụ là như thế. Thì cái điều này cực kỳ quan trọng, bởi vì trong lĩnh vực giáo dục cái vị trí á, nó cũng tác động cực kỳ lớn đến cái thương hiệu của doanh nghiệp. Nhiều cái đơn vị nhận quyền họ mua về và họ nghĩ rằng thôi mình có nhà ở khu phố A hay là xóm B, thôi cứ mở ở đó đi cho thuận tiện, tiết kiệm cái chi phí ban đầu cũng được. Nếu như bên đơn vị nhận quyền nhân nhượng cho cái việc là kiểm tra cái site assessment đó, thì có thể xảy ra cái chuyện là trong cái khu vực đó không mang lại được cái doanh thu, không mang lại được đủ cái doanh thu cho cái bên đơn vị nhận quyền họ mong muốn. Đó, rồi từ đó là không có ra được doanh số, rồi nhiều khi bị gãy ngang giữa chừng chẳng hạn. Rồi như vậy thì chúng ta cần phải giúp cho bên nhận quyền chọn được đúng cái site, rồi chọn được đúng cái tiêu chuẩn mà bên đơn vị nhượng quyền yêu cầu, để bảo đảm gián tiếp giúp cho họ có được một cái công việc kinh doanh nó tốt hơn. Rồi cái yếu tố thứ ba đó là marketing song phương. Tôi từng thấy rất là nhiều đơn vị nhượng quyền sau khi bán xong thì đem con bỏ chợ, bằng cách là họ vẫn có ghi cái địa chỉ của cái đơn vị nhận quyền á lên trên cái website của họ, làm thành một hệ thống. Tuy nhiên ngoài cái đó ra thì không có kế thừa được thêm những cái khác. Thì ở đây á, trong lĩnh vực giáo dục thì nó có marketing song phương, nghĩa là gì? Nghĩa là marketing chung từ bên đơn vị nhượng quyền là công ty mẹ đó, và có những cái local marketing từ cái bên nhận quyền nữa, là những cái riêng của bên nhận quyền phù hợp với từng địa phương. Cho nên điều khó khăn á, là trong cái mối quan hệ giữa nhượng quyền và nhận quyền là làm sao kết hợp được cái bản sắc thương hiệu với cái kế hoạch tiếp thị của tại địa phương đó, kế hoạch marketing tại địa phương đó các anh chị ha. Nên chúng ta rất là quan tâm đến cái chuyện là marketing song phương này. Cái yếu tố thứ tư đó là một cái chiến lược dài hạn. Thông thường á, là việc phát triển cái nhượng quyền sẽ giúp cho doanh nghiệp mình rút ngắn được cái thời gian để chuẩn bị những cái cơ sở ban đầu, nhưng không có nghĩa là mình không có một cái chiến lược dài hạn cho cả đơn vị nhận quyền lẫn đơn vị nhượng quyền. Bởi vì sao? Bởi vì á, là một cái nhượng quyền, một cái nhận quyền trong cái lĩnh vực giáo dục á, nó cần khoảng là 2 năm đến 3 năm để hòa vốn lại. Và nếu như lúc này á, là đơn vị nhận quyền bị thất bại thì coi như là họ bị cái đơn vị nhượng quyền nuốt lại đó. Còn không nữa thì ảnh hưởng rất là xấu, rất là tệ đối với cái thương hiệu, cái hình ảnh thương hiệu của đơn vị nhượng quyền. Cho nên bài toán kinh doanh này là bài toán kinh doanh chung cho cả hai, giúp đỡ lẫn nhau. Nó không chỉ mang tính là một chiều, nhưng mà thông thường á, thì bên nhượng quyền chưa có quan tâm nhiều đến cái việc là cùng hợp tác để phát triển cái thương hiệu, mà bên cái người nhận quyền á, họ cũng chỉ tập trung lo cho cái công việc kinh doanh của họ thôi, cho riêng chi nhánh của họ thôi, và họ thiếu cái sự hợp tác với nhau. Cho nên là trong kinh doanh á, thì nó luôn luôn đòi hỏi là phải có chiến lược, nó có kế hoạch dài hạn, thì nó phải có thêm cái sự là cam kết tham gia từ bên nhượng quyền và bên nhận quyền nữa các anh chị ha. Rồi cái yếu tố cuối cùng đó là yếu tố về quản lý đội ngũ. Thì thật sự á, một cái lời khuyên chân thành của tôi á, là nếu như mà chúng ta thiếu cái kỹ năng làm việc với nhau thì chúng ta không nên nhượng quyền với nhau. Bởi vì á, là tôi đã từng chứng kiến á, có nhiều cái đơn vị sau khi họ mua cái chi nhánh nhượng quyền rồi, họ về họ như là bị cô lập thành một ốc đảo vậy, và bản thân họ cũng không có liên hệ gì nhiều với cái đơn vị nhượng quyền. Và như đây là hai cái con đường hoàn toàn khác nhau, hai phương thức kinh doanh khác nhau.
và cái cách quản lý đội ngũ cũng khác nhau luôn, dẫn đến chất lượng dịch vụ cũng khác nhau luôn. Như vậy thì gì? Cần á, là hai cái người chủ của bên nhận quyền và bên nhượng quyền họ phải phối hợp với nhau để chắc chắn rằng cái công tác quản lý đội ngũ và quản lý con người, quản lý chất lượng đó, quản lý dịch vụ đó nó phải có một cái sự song hành cùng với nhau. Thì tôi vừa mới chia sẻ với các anh chị là 5 cái yếu tố mà gọi là rất là nền tảng, rất là cơ bản để mà doanh nghiệp mình hay lãng quên, hay bỏ qua trong cái việc là phát triển rồi còn phải duy trì và giúp cho cái hệ thống nhượng quyền của mình được phát triển và thành công giống như là cái công thức mà mình đã làm nữa. Rồi, chúc cho doanh nghiệp của các anh chị thành công và phát triển hệ thống mở rộng.